Ống gió mềm tốt hay không? Chỉ cần cắt ra là biết ngay. Hôm nay, chúng tôi cắt trực tiếp sản phẩm để bạn thấy rõ từng lớp cấu tạo bên trong. Lớp nhôm giúp chống rách, chống rò khí và chịu nhiệt vượt trội. Cùng với đó, lớp màng phim là yếu tố then chốt để ống kín khí tuyệt đối, chống bụi và vận hành ổn định kể cả trong môi trường nhiệt độ cao. Màng phim chất lượng sẽ dẻo, dai, bám chặt vào lớp nhôm, giúp ống không bị xì gió trong quá trình sử dụng. Tiếp theo là lõi thép xoắn, phần xương sống tạo độ cứng, độ đàn hồi và khả năng chịu lực rất tốt. Lõi thép đạt chuẩn phải uốn không gãy, kéo giãn vẫn giữ phôm, đảm bảo tuổi thọ công trình. Chọn ống gió mềm Verzoditic nghĩa là chọn sự bền bỉ, an toàn và hiệu suất tối ưu cho công trình. Chúng tôi luôn sẵn khối lượng lớn, liên hệ ngay.